Dạ, con chào chú Hùng, con là Quang Anh đến từ công ty Arat, chuyên cung cấp máy bay phun thuốc. Thì ngày hôm nay á, Long An mình có về trình diễn phun thuốc ngay tại cánh đồng này. Thì chú có thể cho con biết nhận xét khi mà mình thấy máy bay nó hoạt động không? Cái máy bay này thì tôi thấy nó thật là rất an toàn đó, rất là tốt á, nhanh lẹ mà nó đỡ tốn chi phí cho bà con mình ở đây á, thì tôi rất là thích. Chú có nghĩ là mình sẽ áp dụng cái mô hình này vào cái đồng ruộng nhà mình đúng không ạ? Cái này thì chắc phải có rồi, cái này là chắc phải có áp dụng vô cái vấn đề đồng ruộng của nhà mình này, tại vì cái chi phí của nó là nó rất rẻ, với lại nó tiện lợi nữa, tiện lợi cho cái công lao động của mình đó. Chú thấy so sánh giữa cái việc phun tay với lại máy bay phun thuốc này á, chú có thể cho cháu biết về cái hiệu quả và cái tính tốc độ làm việc của cái máy này so với cái phun tay truyền thống của mình được không ạ? Theo tôi thấy cái hiện tại á, thì so với cái phun máy với lại cái phun tay này thì cái phun máy nó rất là tiện lợi hơn, nó rất là nhanh hơn cái phun tay của mình. Phun tay của mình nó rất cồng kềnh, mệt nhọc lắm, rồi cái phun máy này nó rất là tiện và gọn nhẹ, tôi rất thích. Dạ. Con xin cảm ơn chú và hy vọng sẽ được hợp tác với chú trong thời gian tới.